Mỗi ngày tìm hiểu một quốc gia. Triều Tiên. Triều Tiên là một trong những quốc gia bí ẩn nhất châu Á. Khi nhắc đến Triều Tiên, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến sự khép kín và lạc hậu, nhưng nếu hỏi cụ thể thế nào, họ lại không thể trả lời. Tất cả tạo nên một cảm giác bí ẩn. Vì sao một quốc gia chỉ rộng hơn 120.000 km² lại khiến cả thế giới tò mò đến vậy? Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về Triều Tiên. Đăng ký, theo dõi kênh nhé. Triều Tiên áp dụng chế độ kinh tế công hữu xã hội chủ nghĩa. Trong nước, quốc gia này vẫn duy trì nền kinh tế kế hoạch. Tại đây, người dân được hưởng chế độ phân phối vật chất miễn phí, giáo dục bắt buộc, dịch vụ y tế, phân nhà và phân công việc. Hàng tháng, nhà nước phân phát định lượng nhu yếu phẩm và phân bổ nhà ở thống nhất thông qua chế độ phân nhà phúc lợi. Với chế độ này, mặc dù thu nhập của người dân không cao, nhưng vẫn đủ để duy trì cuộc sống cơ bản. Trên đường phố Triều Tiên, thứ bạn thấy nhiều nhất là phụ nữ mặc váy và nam giới mặc trang phục tương tự như áo tôn trung sơn. Lý do là chính phủ Triều Tiên cấm người dân mặc quần jean, đặc biệt là tại thủ đô Bình Nhưỡng. Lệnh cấm được thực thi rất nghiêm ngặt, người vi phạm sẽ bị cảnh cáo, phạt tiền hoặc nghiêm trọng hơn là bị giam giữ, giáo dục lại. Ngoài ra, Triều Tiên có quy định nghiêm ngặt về kiểu tóc. Hàng tháng, chính phủ phát phiếu cắt tóc miễn phí cho người dân, thường là 15 ngày một lần. Nhà nước quy định 10 kiểu tóc cho nam và 18 kiểu cho nữ để người dân lựa chọn. Tỷ lệ phổ cập và mức độ mở cửa internet của Triều Tiên rất hạn chế. Mạng chủ yếu phục vụ cho chính phủ, các cơ sở giáo dục và một số ngành nghề nhất định. Mạng internet của người dân được kiểm soát chặt chẽ. Sự hạn chế này có thể một phần nào đó để đảm bảo an ninh thông tin quốc gia, nhưng đồng thời cũng gây ra nhiều bất tiện cho cuộc sống của người dân. Diện tích Triều Tiên không lớn, nhưng sức mạnh quân sự và sự gắn kết dân tộc của họ là điều không một quốc gia nào có thể xem thường. Quốc gia này theo đuổi chính sách quân sự, ưu tiên nguồn lực cho phát triển quân sự, nghiên cứu vũ khí hạt nhân và xây dựng quân đội, chiếm phần lớn chi tiêu ngân sách. Có số liệu thống kê cho thấy, lực lượng quân đội Triều Tiên có 1,28 triệu quân, đứng thứ 5 thế giới. Ngoài ra, theo bảng xếp hạng mới nhất của Global Firepower Index năm 2025, sức mạnh quân sự của Triều Tiên xếp hạng 34 toàn cầu. Nếu tính cả năng lực hạt nhân, thì có thể cho rằng sức mạnh tổng hợp của nước này đã lọt vào top 10. Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, gọi tắt là Triều Tiên, nằm ở phía bắc bán đảo Triều Tiên, Đông Á, phía bắc giáp Trung Quốc, qua sông Áp Lục và sông Đồ Môn, phía đông bắc tiếp giáp với Nga, phía nam giáp Hàn Quốc, qua ranh giới quân sự vĩ tuyến 38, phía tây giáp Hoàng Hải, phía đông nhìn ra biển Nhật Bản. Tổng diện tích lãnh thổ khoảng 123.000 km², tương đương với diện tích tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc. Dân số khoảng 25 triệu người, người Triều Tiên chiếm hơn 99% dân số. Ngôn ngữ chính thức là tiếng Triều Tiên. Thủ đô Bình Nhưỡng là trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa của cả nước, có hệ thống giao thông và cơ sở hạ tầng hoàn chỉnh, là trung tâm công nghiệp quan trọng và cửa ngõ đối ngoại của Triều Tiên. Quốc kỳ Triều Tiên gồm 3 màu đỏ, trắng và xanh, giữa dải đỏ rộng có hình tròn trắng và ngôi sao đỏ 5 cánh, chúng tượng trưng cho truyền thống cách mạng, tinh thần xã hội chủ nghĩa và bản sắc dân tộc duy nhất. Nền kinh tế Triều Tiên lâu nay chịu ảnh hưởng từ các lệnh trừng phạt quốc tế và chính sách khép kín. Ngành công nghiệp nhẹ và dịch vụ phát triển chậm hơn. Trong nước chủ yếu dựa vào công nghiệp nặng và nông nghiệp, nhưng quy mô kinh tế tổng thể khá nhỏ. Nông nghiệp lại bị hạn chế bởi địa hình nhiều núi, ít đất canh tác và tình trạng đất đai bạc màu. Tính đến năm 2024, GDP bình quân đầu người của Triều Tiên khoảng 590 đô la Mỹ, tổng sản phẩm quốc nội đạt khoảng 15,2 tỷ đô la Mỹ. Là một quốc gia xã hội chủ nghĩa, Triều Tiên giống như một viên nang thời gian, lưu giữ ký ức của nhiều thập kỷ trước. Phần lớn kiến trúc ở các thành phố khá giản dị, thiếu vắng nhiều yếu tố hiện đại của những tòa cao ốc. Trên đường phố cũng hiếm thấy biển quảng cáo thương mại, thay vào đó chủ yếu là các áp phích tuyên truyền và khẩu hiệu. Phương tiện đi lại chính của người dân vẫn là xe đạp truyền thống. Việc mua sắm nhu yếu phẩm cũng cần có tem phiếu. Hệ thống phân phối này rất giống với tình hình ở Việt Nam những năm trước đây, cộng thêm phong cách ăn mặc của người dân, khiến nhiều du khách có cảm giác như được trở về những năm 70 đến 80. Những năm gần đây, quốc gia bí ẩn này bắt đầu nới lỏng chính sách visa, từng bước cho phép khách nước ngoài nhập cảnh. Ngành du lịch cũng vì thế mà phát triển mạnh mẽ. Khải Hoàn Môn Bình Nhưỡng, tháp tư tưởng chủ thể và khách sạn Ijin cùng nhiều công trình biểu tượng khác đều trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách. Một chuyến du lịch nơi đây tựa như một giấc mơ xuyên thời gian, và khi tỉnh giấc, lòng người lại dâng lên bao cảm xúc. Nếu có cơ hội, bạn có sẵn sàng trải nghiệm một hành trình xuyên không kỳ thú như thế không?